Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ngày 1 tháng 11 năm 2025, hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways chính thức cất cánh và sẽ là một trong những hãng hàng không hứa hẹn rất là nhiều dịch vụ đặc biệt và lạ và giúp mọi người có thể có nhiều lựa chọn hơn khi di chuyển về bằng đường hàng không nhé. Cùng theo mình đi khám phá xem chuyến máy bay đầu tiên tại sân bay Tân Sơn Nhất của Sun Phú Quốc Airways nào. Bây giờ thì đi thôi. Trong lúc chờ đợi chiếc Airbus A321 của Sun Phú Quốc Airways thực hiện chuyến bay đầu tiên thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay cũng rất là đẹp tại sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là một chiếc Airbus A320 của Flyone. Nhưng mà hiện tại thì theo như thông tin của Flyradar 24 thì chiếc máy bay này đang thực hiện bay thuê cho Air Cambodia. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Siem Reap, là một thành phố du lịch văn hóa nổi tiếng của Campuchia. Và mọi người thấy không, chữ Flyone vẽ rất là đẹp, sơn rất là đẹp. Hôm qua chiếc máy bay này cũng đã về tới sân bay Tân Sơn Nhất và ở đây một đêm. Bây giờ thì chiếc máy bay này mới thực hiện các chặng bay của mình. Và theo một vài thông tin mà hệ thống Flyradar hiển thị nha, thì chiếc máy bay này đang được bay thuê cho Air Cambodia. Và mọi người biết không, Flyone là một trong những hãng hàng không mà gọi là hãng hàng không giá rẻ, có trụ sở tại Moldova. Và thương hiệu Flyone hoạt động thì cũng rất là từ năm 2015 là bắt đầu đăng ký hoạt động và 2016 là bắt đầu bay. Mô hình thì hoạt động là giá rẻ và cho thuê chuyến như thế này. Và đội bay chủ yếu là Airbus A320, 321 và hãng chuyên bay đến nhiều thành phố của châu Âu và một số khu vực lân cận. Và hãng hàng không này thì các ngày dịp cao điểm lễ Tết thì hãng hàng không của Việt Nam thường hay thuê máy bay của Flyone lắm mọi người. Năm nào cũng thế, 2-3 năm gần đây thì Flyone hay bay thuê cho các hãng không Việt Nam lắm. Và bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng chiếc máy bay Airbus A320 màu sơn rất là đẹp này cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất đã nha. Ngay sau khi chiếc Flyone cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta quay trở lại với khu vực đường lăn, nơi chúng ta có một chiếc Boeing 787 Dreamliner của Qatar Airways. Chiếc máy bay này sẽ chuẩn bị lên đường băng 25 trái và sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Doha, Qatar. Và Qatar Airways là hãng hàng không 5 sao hàng đầu thế giới và đứng số 1 trên thế giới theo bảng tổng sắp của Skytrax năm 2025 mọi người. Và Qatar Airways thì có 2 chuyến bay một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất. Một chuyến vào buổi sáng là sử dụng dòng máy bay Boeing 787, chuyến buổi trưa chiều thì sử dụng dòng máy bay Boeing 777-300ER lớn của mình tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ chiếc máy bay Boeing 787 của Qatar Airways đã lên đường băng 25 trái và đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Doha, Qatar. Ngay sau khi chiếc Boeing 787 Dreamliner của Qatar Airways cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta sẽ quay trở lại nhân vật của chúng ta ngày hôm nay, chiếc Airbus A321 của Sun Phú Quốc Airways. Hôm nay chuyến bay này sẽ thực hiện chặng bay thương mại đầu tiên của mình từ sân bay Tân Sơn Nhất. Và trước 1 tiếng đồng hồ trước khi chiếc máy bay này cất cánh thì ở đầu sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội, thì chiếc máy bay của Sun Phú Quốc Airways cũng đã thực hiện chặng bay, đang thực hiện chặng bay từ Nội Bài về đến Phú Quốc. Và bây giờ thì chuyến bay ở Đà Nẵng cũng về Phú Quốc cũng đã khởi hành. Bây giờ thì là chuyến từ sân bay Tân Sơn Nhất sẽ khởi hành về sân bay Phú Quốc. Và ngày hôm nay chuyến bay thương mại đầu tiên thì 3 chiếc máy bay của Sun Phú Quốc Airways sẽ tập trung tại Phú Quốc luôn, một hình ảnh rất là đẹp. Và bây giờ thì Sun Phú Quốc Airways sẽ chính thức gọi là vận hành thương mại chở khách. Và hiện tại thì được đánh giá của rất là nhiều người khi mà đi trải nghiệm thử cái dòng máy bay và dịch vụ của Sun Phú Quốc Airways, đánh giá cũng rất là cao luôn. Và hiện tại thì Sun Phú Quốc Airways có 3 chiếc máy bay thôi, nhưng mà
nghe nói từ giờ đến cuối năm sẽ nâng thêm rất là nhiều tàu bay về nữa. Và mọi người thấy không, thân màu trắng, điểm nhấn là phần cái đuôi đứng á, với mặt trời cách điệu và cái đuôi đỏ. Và nói chung với sân Phú Quốc Airways thì mọi người cũng đang hy vọng một luồng gió mới của ngành hàng không, là sẽ giúp ngành hàng không Việt Nam có thể giúp cho hành khách có nhiều lựa chọn hơn, giá cũng sẽ rẻ hơn và dịch vụ ngày càng được nâng cao hơn. Và sân Phú Quốc Airways thì có rất là nhiều điểm cải tiến đó mọi người, học tập từ các hãng hàng không hiện có. Hình như họ cũng có hệ thống giải trí không dây ở trên máy bay luôn. Và nói chung thì dịch vụ thì sẽ rất là đầy đủ, từ hành lý xách tay, hành lý ký gửi cho hành khách. Và hiện tại nha, mọi người có thể lên trang web của sân Phú Quốc Airways.com để mọi người có thể xem được giá vé nhé. Nghe nói hiện tại giá vé của sân Phú Quốc Airways rất là rẻ luôn. Và khi nào có dịp thì mình cũng sẽ rất là muốn thử đi trải nghiệm thử là xem sân Phú Quốc Airways là nó sẽ như thế nào. Một điểm nữa là sân Phú Quốc Airways á, thì cũng có khoang hạng thương gia như mọi người, và sử dụng phòng chờ thương gia như một hãng hàng không chuẩn 4 sao 5 sao bình thường luôn. Và rất là đẹp, rất là tinh tế đấy. Trên khoang thì sẽ có phục vụ các món ăn bằng, nói chung là trình bày sẽ rất là đẹp. Mình đã coi qua được rất là nhiều hình rồi và hy vọng mình sẽ có dịp trải nghiệm. Còn chắc sắp tới đây thì chắc anh Travis của kênh Yêu Máy Bay cũng sẽ có những cái trải nghiệm về hãng sân Phú Quốc Airways này. Chúng ta sẽ cùng chờ đón nhé. Còn bây giờ thì quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, chiếc máy bay Airbus A321 này. Nhiều người luôn nói rằng là đây là chiếc máy bay cũ hay là như thế nào đấy, nhưng mà với mình nhé, một chiếc máy bay như thế này mà dịch vụ khoang hành khách tốt, tiếp viên phục vụ nhiệt tình, hoặc là giá vé phải chăng, thì máy bay cũ hay mới hay là như thế nào đó thì mình cũng không quan tâm lắm. Mình chỉ cần quan tâm về dịch vụ, chất lượng, giá cả và bay đúng giờ. Đúng giờ là một cái điều khá là quan trọng, đúng không mọi người? Và riêng với sân Phú Quốc Airways nhé, khi mà mọi người mua vé thì sẽ có luôn hành lý ký gửi á, nên thế là mọi người cứ yên tâm. Và giá vé hiện tại thì đang mở bán, nên thế là sẽ khá là rẻ hơn so với các hãng không khác, vài trăm nghìn đấy, đến cả triệu đấy. Nếu mọi người có thể lên trang web của sân Phú Quốc Airways để có thể tham khảo, hoặc săn sale nhé. Mình thấy có nhiều đợt săn sale như vào chủ nhật thì phải, nếu mình nhớ không nhầm. Còn bây giờ thì đây là thời khắc quan trọng nhất. Hãng hàng không sân Phú Quốc Airways chính thức bay thương mại đầu tiên. Và hôm nay là ngày đầu tiên hãng hàng không sân Phú Quốc Airways bay thương mại luôn đó mọi người. Và ở trong nhà ga T3 sáng nay thì cực kỳ rộn ràng với rất là nhiều hình ảnh, và mọi người thể thấy báo chí đưa tin tấp nập luôn. Và bây giờ thời khắc quan trọng đã tới. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A321 của sân Phú Quốc Airways, cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Phú Quốc. Và cũng rất là hy vọng thì sân Phú Quốc sẽ đưa tới một cái dịch vụ thật là đẳng cấp, thật là chất lượng, và giá vé thì phải chăng, để giúp người dân có thể tiếp cận được với dịch vụ hàng không ngày càng nhiều hơn nữa. Và bây giờ quay trở lại với khu vực đường băng 25 phải, nơi chiếc Airbus A330-300 của Thái Airways đang bước vào hạ cánh. Và hôm nay Thái Airways sử dụng dòng máy bay Airbus A330-300 hay Airbus A320 của mình tới sân bay Tân Sơn Nhất đó mọi người. Còn quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi chúng ta có một chiếc Airbus A321 của Viettravel Airlines, hãng không mà có một dòng máy bay cũng màu máy bay chứ rất là vàng, rất là nổi bật. Với cái màu trời mà nắng như thế này thì chiếc máy bay này cực kỳ nổi bật tại sân bay luôn á. Và chiếc máy bay này đã được lên đường băng 25 trái và sẽ cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Mọi người hay gọi vui là trái chuối vàng đó, nhìn nó vàng óng luôn, nhìn đẹp lắm.
Ngay sau khi chiếc Airbus A321 của Viettravel Airlines cất cánh thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc máy bay Airbus A330 chở hàng của Air Hồng Kông. Chiếc máy bay này có màu sơn của hãng không vận tải DHL, nhưng mà chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ Penang về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và Penang thường tới sân bay Tân Sơn Nhất là một cái khu vực của các trung chuyển hàng hóa mọi người. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng và hạ cánh của chiếc máy bay đặc biệt này nha. Và nhìn bên ngoài những chiếc máy bay chở hàng và chở khách Airbus A330-300 nó giống nhau hoàn toàn đúng không mọi người, chỉ khác nhau nếu mà chúng ta nhìn kỹ hơn. Còn đây là một chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay đi sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội mọi người. Và Vietnam Airlines thì đang vận hành một đội máy bay Airbus A350-900 rất là hùng hậu. Và một điều chắc là mọi người ít biết được rằng là Vietnam Airlines là một trong hai hãng hàng không đầu tiên trên thế giới là vận hành sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900 vào đội bay của mình á. Mọi người thường nghĩ là các hãng không như Emirates hoặc là các hãng không như Singapore thì sẽ là những hãng không đầu tiên sử dụng những dòng máy bay Airbus A350-900 đúng không? Nhưng mà không phải đâu, Vietnam Airlines và Qatar là hai hãng không đầu tiên trên thế giới đưa vào vận hành dòng máy bay Airbus A350-900 hiện đại tiên tiến này á. Đây cũng là một điều chúng ta cũng rất là tự hào khi mà đội bay Airbus A350-900 mà chúng ta sẽ đưa là những người đầu tiên được sử dụng những dòng máy bay thân rộng hiện đại này luôn á. Và đội ngũ phi công mà ngày đó đi học thì cũng rất là chất lượng luôn. Về sau này thì mình thấy mình quen được rất là nhiều anh phi công, bây giờ thì đã là giáo viên rồi và đào tạo những phi công kế cận bay những dòng máy bay hiện đại này. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 cất cánh thì chúng ta sẽ quay trở lại với một chiếc Airbus A330-300 của Philippines Airlines. Chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Manila, Philippines. Và mọi người biết không, Philippines Airlines là cũng là một trong những sự lựa chọn mà mọi người có thể tham khảo nhé, để có thể đi từ Việt Nam tới Manila, Philippines và có thể từ đó đi Hoa Kỳ được như đi Los Angeles chẳng hạn. Cũng Philippines cũng là một lựa chọn, hoặc là Việt Nam đi Manila và từ Manila đi Sydney, Úc cũng được nha. Sydney hoặc Melbourne hình như là cũng có đường bay của Philippines Airlines mọi người. Nên thế là mọi người có thể tham khảo những cái đường bay như thế này để có thể có những sự lựa chọn về giá. Và bay quá cảnh thường sẽ rẻ hơn rất là nhiều so với bay thẳng đó mọi người. Nên thế là mọi người có thể tham khảo hơn. Còn nếu mà bạn nào cần thời gian gấp gáp hoặc là gia đình có điều kiện thì cũng có thể thử trải nghiệm bay thẳng cũng được. Nhưng mà nếu bay quá cảnh thì giá sẽ rẻ hơn rất là nhiều luôn. Và Philippines Airlines thì thường những cái khung giờ này thường sẽ đưa những dòng máy bay Airbus A321 qua để gom khách thôi, chứ không ít khi sử dụng những dòng máy bay lớn như Airbus A330-300 này tới sân bay Tân Sơn Nhất vào buổi sáng đâu. Và vào buổi chiều như hôm qua chẳng hạn, chúng ta có một chiếc Boeing 737-300ER mà tới á, thì ngay buổi tối hôm đó thì chiếc máy bay đó sẽ thực hiện chặng bay từ Manila đi Los Angeles luôn. Nên thế là mọi người thấy không, cái lượng khách mà đi từ Việt Nam qua Hoa Kỳ, Canada á, và Canada á, thì rất là nhiều luôn. Và cái lượng người mà đi nó đông đến nỗi mà mọi người nhiều hôm mà mua vé còn không có luôn nha. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã lên đường băng 25 trái và chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Manila, Philippines. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này.
Ngay sau khi chiếc máy bay này cất cánh thì chúng ta sẽ quay trở lại với đầu đường băng 25 phải, nơi mà các xe đang hút bụi và kiểm tra lần cuối trước khi đưa cái chỗ đoạn này vào khai thác hoạt động trở lại. Và đoạn này đã sửa hơn 1 tháng rồi và có vẻ là hình như sắp hoàn tất rồi, nên các công tác hút bụi và kiểm tra lại mặt đường băng cũng đang triển khai rất là nhanh chóng luôn. Đây là các xe hút bụi với mọi người, hay là hút bụi, đúng rồi, hút bụi đó. Còn quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc Airbus A350-900 của China Airlines đang bước vào hạ cánh. Và China Airlines thì quá thân thuộc với chúng ta rồi đúng không? Những bạn theo dõi kênh của mình thì quá thân thuộc với China Airlines, với 2 chuyến một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất, một chuyến vào buổi sáng và một chuyến vào buổi chiều. Và đây là chuyến buổi sáng. Và chúng ta sẽ ngay phía sau thôi, chúng ta có một chiếc Airbus Boeing 737 của China Airlines mà nhưng được vận hành bởi Mandarin, một công ty con của China Airlines, và chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Đài Trung về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Khác với Airbus A350-900 xuất phát từ Đào Viên, Đài Loan thì Boeing 737 lại xuất phát từ sân bay Đài Trung của Đài Loan tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và ngay phía sau thôi chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác đi. Đây là một chiếc Airbus A330-300 và chiếc máy bay này thực hiện là của Aeroflot, một hãng không đến từ Nga. Aeroflot thường sử dụng vào thứ Bảy sẽ sử dụng những dòng máy bay Airbus A330-300 và cũng một chặng bay cùng giờ này tới Nga là sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900. Và ngược lại, vào một ngày bình thường trong ngày thì hãng sẽ sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900 tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì hãng không của Nga cũng đang có rất là nhiều chuyến bay kết nối Moscow, Nga tới sân bay Tân Sơn Nhất. Mọi người có thể tham khảo, nếu mà mùa này cũng Nga cũng bắt đầu đẹp rồi mọi người, mùa lá vàng đang rất là đẹp rồi. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Airbus A330-300 của hãng không Aeroflot. Ngoài Việt Nam ra thì mọi người có thể ngắm các máy bay của dân dụng của Nga thì tới Phuket, Thái Lan hoặc là sân bay Bangkok, Thái Lan thì máy bay Nga cũng tới rất là nhiều. Hoặc không, ở Việt Nam thì chúng ta có sân bay Cam Ranh của Nha Trang, thì máy bay của Nga và các hãng không rất ít người biết mà của Nga thường xuyên tới ở sân bay Cam Ranh mọi người có thể tham khảo thử. Và nếu có dịp mọi người có thể nên đi Nga mùa này, rất là đẹp luôn. Còn đây là một chiếc Boeing 787-9 Dreamliner của Vietnam Airlines cũng đang bước vào hạ cánh. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.